Họ nói nó quá mạo hiểm. Họ nói nó không thể hoàn thành được. Họ nói bạn không thể nhìn thấy rõ được. Nhưng họ không thể thấy tầm nhìn của bạn. Họ không thấy được khát vọng của bạn. Họ không biết trái tim của bạn. Họ sẽ không thể nào hiểu được bạn. Chăm chỉ và tiếp tục tập trung vào ý nghĩa bạn đang hướng tới. Tiếp tục tập trung vào sứ mệnh của bạn. Tin ở chính mình. Bước đi với sự chính trực. Và cho đến lúc cuối cùng, họ sẽ hỏi bạn, làm sao bạn làm được? Bạn sẽ là một ví dụ, một tấm gương của sự kiên trì, một tấm gương của việc tin vào chính mình, một tấm gương của việc không bao giờ rời mắt khỏi mục tiêu, khỏi sứ mệnh của mình, một tấm gương của việc loại bỏ hết những tiếng la hét và tiếp tục dấn thân vì giấc mơ của bạn, mục tiêu của bạn.